Cô gái tuyệt vọng đầy vết thương. Bên cạnh còn rải rác những tấm hình bị hại của chính mình. Nhưng sự tra tấn không dừng lại. Các tên sát nhân đã bắt cô ấy càng trở nên điên cuồng hơn. Họ đăng ảnh anh trai của cô gái bị hại. Lúc này, cô gái đang rất đau buồn. Nhưng không thể chống lại. Để làm cho cô gái yên lặng, họ đã tiêm thuốc an thần cho cô. Nhìn cô gái đã bị làm cho ngất ngây. Tên Kim Quang đã đến đây. Cảnh tượng trước mắt đã rõ ràng. Nhưng Kim Quang không có bất kỳ cảm xúc nào trên khuôn mặt. Chỉ cúi xuống và chạm vào làn da của cô gái. Nhìn tình trạng sợ hãi của cô gái, tên Kim Quang bật cười. Anh đứng dậy và lấy dây cước đã chuẩn bị sẵn. Và hắn đeo qua cổ cô gái. Sau đó kéo chặt cổ. Một tập hợp các chuyển động trôi chảy. Như thể đó là một thói quen đối với hắn ta. Dây cước cuối cùng cũng ngấm vào máu thịt cô gái. Một luồng máu tươi bắn ra. Cô gái tội nghiệp đã mất mạng. Lúc này, sở cảnh sát cũng nhận được tin báo. Địa điểm xảy ra tội ác chính là nhà của cô gái. Đội trưởng J.D. đã mở một cuộc điều tra. Nhưng anh vừa bước vào nhà, anh bàng hoàng trước cảnh tượng đầy máu. Cả 4 người trong nhà đều thiệt mạng. Trong số đó, đứa trẻ nhỏ nhất chỉ vài tuổi. Những tên này thật độc ác. J.D. tức giận và mang theo bức ảnh đến gặp sếp. Nhưng không ngờ sếp hoàn toàn không để ý đến vấn đề. Ông ta nói với J.D. đừng can thiệp vào chuyện không liên quan. Và ngay lập tức cũng sa thải việc làm của J.D. Bằng cách này, J.D. đã bị giáng chức xuống bộ phận an ninh. Nhưng anh ta không ngờ, án mạng cũng xảy ra. Cấp dưới của J.D. bị ném vào vùng hoang dã. Chỉ có J.D. biến mất không rõ ràng. 3 năm trôi qua trong nháy mắt. Những vụ giết người hàng loạt lần lượt xảy ra. Làm cho tất cả mọi người đều sợ hãi. Đối mặt với áp lực của dư luận, sở cảnh sát không thể khoanh tay đứng nhìn. Giám đốc nhanh chóng điều Chezi về. Bởi vì ngoài Chezi không sợ chết, không ai dám điều tra Kim Quang. Để diệt trừ con quỷ ác độc này, Chezi bắt đầu lên kế hoạch từ 1 tháng trước. Anh đã gửi DNA của cơ thể để tái tổ hợp. Làm việc chăm chỉ được đền đáp. Cuối cùng anh cũng có kết quả kiểm tra. Các nhân viên của cơ quan kiểm tra nói với Chezi, họ đã tìm thấy DNA của tên tội phạm trên quả cà tím, được sử dụng để tấn công nạn nhân. Trong khi đó, các đặc vụ tình báo cũng triển khai hoạt động. Họ đã biết ai là kẻ giết người, nhưng họ không thể gây sự với Kim Quang. Ngược lại, họ cần bảo vệ sự an toàn của Kim Quang. Nếu không, họ sẽ phải trả giá bằng mạng sống. Bởi vì Kim Quang đã kết nối với người Mỹ. Dưới áp lực của tình hình, họ không có lựa chọn khác. Lúc này, Cục Tình báo Quốc gia cũng nhận được tin tình báo. Trong thông tin tình báo đó, cảnh sát tìm thấy bằng chứng về việc Kim Quang gây hại. Các cảnh sát đang đến để bắt giữ. Sau khi biết tin Jae Hyuk đã chạy, vội vã đến nơi trú ẩn. Nhưng lúc này nơi trú ẩn đã bị bao vây không cho đi vào. Jae Hyuk đã cố gắng chen vào, nhưng thấy rằng Kim Quang đang nhàn nhã đọc sách. Vẻ bình tĩnh của hắn ta dường như nói rằng mọi thứ không liên quan gì đến hắn. Jae Hyuk còng tay hắn lại. Ông ta dự định đem Kim Quang đi trước, nhưng không ngờ Chezi lúc này cũng đổ xô về đây. Anh ta còn lấy ra lệnh bắt. Jae Hyuk chỉ có thể dừng lại. Nhìn Quang bị Chezi bắt đi, Jae Hyuk chỉ có thể tiếp tục kế hoạch tiếp theo. Anh phải giữ Quang tại đồn cảnh sát trong 48 giờ, cho đến khi người Mỹ đến lấy tìm Kim Quang. Vì vậy Jae Hyuk đã thuê luật sư cho Quang. Lúc này trong phòng thẩm vấn, Kim Quang không quan tâm. Luật sư bên cạnh anh ta liệt kê hàng loạt chứng cứ ngoại phạm của Kim Quang. Khi được hỏi về DNA trên quả cà tím, Kim Quang bất ngờ lên tiếng. Kim Quang chưa kịp nói hết, luật sư bắt đầu nói lại. Người luật sư lại bắt đầu phát biểu. Rau đem biếu hàng xóm. Chỉ có một kẻ ngốc mới tin vào những điều vô nghĩa của họ. Chezi rất không hài lòng với vẻ ngoài kiêu ngạo của Quang. Trước khi rời đi, anh nói với Kim Quang, tôi chỉ nói rằng tôi đã tìm thấy DNA của bạn. Nhưng tôi không nói là phát hiện trên quả cà tím. Làm sao bạn biết nó là cà tím? J.D. cảm thấy thoải mái sau khi vạch trần Kim Quang. Ngay lập tức, anh ra lệnh cho đội tiến hành hành động. Bởi vì lần này, Chezi muốn lật tẩy những bằng chứng vô căn cứ. Một người đàn ông bị thương nặng, nằm bò trên đất nôn ra máu. Chưa kịp tỉnh táo, anh ta đã bị kéo lại. Người đàn ông bị kéo đi bị dẫm lên ngực. Người dẫm có cầm một cái búa lớn. Một phát cho anh ấy đi gặp ông bà. Nhưng người chết còn có một đồng bọn. Khi nhìn thấy đồng bọn của mình đã chết, anh chỉ có thể quỳ gối trước người đàn ông mặc đồ đen. Anh cầu xin một con đường sống. Người đàn ông mặc áo đen cuối cùng không giết anh ta. Hắn vứt anh ta trên đường lớn. Nhưng trước khi anh ta tìm thấy nơi trú ẩn, một chiếc xe màu đen phía sau chặn đường. Cuối cùng người đàn ông được đưa đến bệnh viện. Vậy người đàn ông này là em trai của Kim Quang. Hắn muốn sử dụng anh này như một vật tế thần, để giải cứu Quang. Nhưng lúc này đồn cảnh sát Chezi cũng không biết cái gì. Anh đang điều tra bằng chứng kết tội Kim Quang. Sau khi liên tục xem các hình ảnh giám sát, cuối cùng, Chezi đánh đổ tất cả các lời nói của Kim Quang. Nhưng trước khi Chezi báo cáo, họ đã đến với tên giả mạo. Chezi thấy tình hình, anh chỉ có thể đi tìm giám đốc để làm công bằng. Nhưng không ngờ, giám đốc đã chấp nhận bằng chứng này.
Cheji tức giận không chịu được. Anh ta trở về nhà để nghỉ ngơi. Nhưng khi mới vào trong nhà, anh ta phát hiện có người lạ đến nhà. Cheji bình tĩnh nhặt chiếc gậy bên cạnh. Đi đến bên cạnh ghế sofa. Anh ta hỏi người lạ đến từ đâu. Hóa ra hắn không phải là kẻ thù. Người đàn ông sau đó ném cho Jide một bộ sưu tập ảnh. Nó đầy ảnh các cô gái bị hãm hiếp và giết chết. Hung thủ không ai khác chính là hoàng tử Kim Quang. Cheji nhìn thấy bức tranh mở to mắt. Người đàn ông ngồi dậy. Chính là Jide đã bị giết. Thì ra hôm đó, Jide thoát khỏi chết trong gang tấc. Và để đòi công bằng cho người đã chết, anh đến đây đặc biệt để điều tra. Biết chuyện, Cheji vội vàng quay lại đồn cảnh sát. Nhưng khi anh tới đây, đã quá muộn rồi. 48 giờ đã trôi qua. Viện An ninh Quốc gia có quyền lấy Kim Quang đi. Kim Quang rất tự hào vào thời điểm này. Với thái độ đầy thách thức, điều này đã làm Cheji giận dữ. Anh đã tiến thẳng về phía Kim Quang. Tên khốn này thế mà vẫn cười được. Nhưng Kim Quang không sợ chút nào. Thậm chí hắn còn kể về lịch sử tàn ác của mình. Đó là thứ hắn thích nhất. Là âm thanh yêu thích của hắn. Bạn có biết người sẽ phát ra âm thanh như thế nào trước khi chết không? Đặc biệt là âm thanh mà các cô gái phát ra trước khi chết. Âm thanh rên rỉ khi họ đau đớn. Cái giọng đó thật là... Đối mặt với kẻ mất trí này, Cheji không kìm được nữa. Anh trực tiếp đá tên này ngã xuống đất. Nếu không có cảnh sát bên cạnh ngăn cản, thì hắn đã bị Cheji đánh cho đến chết. Người của cơ quan tình báo quốc gia vội vã hộ tống Quang đi. Trong khi các nhà báo đến chụp hình Kim Quang, cuối cùng chỉ chụp được cơn giận dữ của Cheji. Cheji trở thành tiêu đề trang nhất, và bị đình chỉ công tác do vụ việc này. Anh quá tức giận, lật tung mọi thứ. Bắt được rồi mà lại để mất đi dễ dàng như vậy. Anh thật sự không cam lòng. Cheji buồn rầu khi về đến nhà. Lúc này, Jide gọi điện thoại, cung cấp manh mối mới cho Cheji. Ban đầu, Quang cũng đã hại phụ nữ ở Hồng Kông. Một trong số đó là người Hàn Quốc. Khi đó để kiếm tiền, Kim Quang hắn đã đem bán video lên web đen. Vừa tình cờ được tìm thấy bởi Jide. Biết được điều này, khuôn mặt anh đã vui trở lại. Anh ta vội ra ngoài tìm tài liệu của nạn nhân đó. Còn Kim Quang bị cơ quan tình báo quốc gia bắt đi, và đang nghỉ ngơi tại khách sạn 5 sao. Tại thời điểm này, một nữ đặc vụ bước vào, thu hút sự chú ý của Kim Quang. Kim Quang nhìn vào cổ của nữ đặc vụ. Ánh mắt của anh ta hiện lên sự độc ác. Sau đó, anh ta nhìn vào chiếc còng trên tay mình. Anh ta như tìm được vũ khí giết người. Cổ người phụ nữ đầy máu. Nằm trên sàn, chỉ còn một hơi thở. Người cấp trên tới, ông Jae Hyuk. Tôi không thể chịu đựng được cơn giận trong lòng nữa. Trực tiếp đánh một trận với người cận vệ bên cạnh. Mày mất trí rồi hả thằng khốn? Hóa ra người phụ nữ là đặc vụ của tình báo. Được phân công để canh giữ Kim Quang. Không ngờ lại bị Kim Quang hại đến như vậy. Nhìn thấy Kim Quang vẫn còn cười được. Anh liền cho hắn một đã. Bọn tay sai cũng là người thông minh. Liền chuyển camera sang một bên. Giây tiếp theo, Jae Hyuk nắm lấy tóc Kim Quang. Kéo hắn ta từ dưới nền lên. Anh nghĩ chúng tôi thật buồn cười phải không? Muốn cười nữa không? Nhưng Kim Quang không nghĩ mình sai chút nào. Và vẫn sỉ nhục Jae Hyuk. Hắn còn nói với Jae Hyuk, cô gái từng được cử đến để bảo vệ anh, cũng bị hành hạ như vậy. Jae Hyuk rất tức giận, ném Kim Quang một phát mạnh vào tường. Dùng chân dẫm lên đầu Kim Quang. Nếu không có sự bảo vệ của người Mỹ, Jae Hyuk đã xử lý tên khốn này rồi. Những người Mỹ đến đây để bắt đầu giao tiếp với Kim Quang. Lúc này, Cheji cũng đã tìm được bằng chứng. Đó là video về tội ác của Kim Quang. Anh ta dẫn mọi người đột nhập vào khách sạn, đột nhập vào căn phòng nơi Kim Quang đang ở. Với sự tự tin, anh ta lấy ra lệnh bắt giữ, để cho mọi người chứng kiến tội ác của Kim Quang. Họ bắt đầu cắm USB vào TV, đưa nội dung video lên màn hình. Những hình ảnh tàn bạo trong video, làm cho tất cả mọi người ở đó đều bị sốc. Sau khi vạch trần tội ác của Kim Quang, Cheji đã còng tay hắn ta lại. Nhưng lúc đang chuẩn bị đưa Kim Quang đi, Cheji bỗng nhiên nảy ra một ý tưởng mới. Anh bảo người của mình dừng lại, và nói với Kim Quang rằng, nhân tiện đây. Giờ tôi mới biết được. Tại sao bạn bắt nạt con gái nhiều như vậy? Anh mà không có Quang thì chẳng là gì cả. Cái gì? Ý của tôi là... Anh không thể không có Quang. Kim Quang bị Cheji làm tức quá đến mức răng cắn răng. Còn muốn xông vào đánh Cheji, nhưng lại bị Cheji quật ngã. Và rồi hắn ta còn bị đá một phát. Và cuối cùng hắn ta cũng bị cảnh sát bắt giữ. Tuy nhiên, Cheji không ngờ được. Sau khi trở lại trụ sở cảnh sát, anh ấy không thể vào được cửa. Còn nhóm của anh ấy cũng bị giải tán. Tuy nhiên, Cheji không muốn từ bỏ. Anh ta sẽ đưa thẳng Kim Quang ra tòa. Trên đường, Cheji gọi điện cho bạn của anh ta ở tòa án. Muốn nhờ bạn của anh giúp mở phiên tòa. Tuy nhiên, bạn của anh ta đã từ chối. Vì không muốn đánh đổi tính mạng, Cheji không có nơi nào để đi. Anh ta đã đỗ xe ở ven đường.
Kim quang nhật bắt đầu huênh hoang huýt sáo. Lúc này có ai đó đang gọi Cheji. Hóa ra là Jae-hyuk. Hai người đến cây cầu. Cheji tiết lộ sự thật cho Jae-hyuk. Jae-hyuk cũng ghét hành động tàn ác của Kim Quang. Nhưng sau khi cha của Kim Quang bị bắt, trong tay Kim Quang là các tài liệu bí mật của Mỹ. Vì vậy, họ không thể trừng phạt Kim Quang. Nghe được điều này, Cheji đã bỏ cuộc. Anh đưa chìa khóa cho Jae-hyuk. Nhưng không ngờ, khi người Mỹ giúp đỡ Kim Quang đi vệ sinh, Kim Quang Đa bị đánh trả bất ngờ. Kim Quang cướp lấy khẩu súng và đi về phía Cheji. Và kêu tên Cheji. Sau đó hắn bắn thẳng vào đầu Cheji. Kim Quang hắn vui sướng cực độ. Khi người Mỹ thấy tình hình, họ nhanh chóng khóa hắn ta lại. Tại thời điểm này, Jae-hyun không còn quan tâm đến bất kỳ bí mật quốc gia nào. Trong mắt anh ấy đầy sự giận dữ. Jae-hyuk bắt đầu đuổi theo. Khi anh ta tăng tốc sẵn sàng đâm xe chở Kim Quang, có một chiếc xe chạy ra trước đó, đã đâm bay xe của người Mỹ. Lo sợ rằng họ chưa chết. Sau đó lại đâm vào một lần nữa. Người đó chính là Cheji. Anh ấy bước ra khỏi xe, và tiến tới chỗ của Kim Quang, lôi hắn ta lên xe của anh, và sau đó lái xe rời đi. Jae-hyun nhìn thấy cảnh này, nhận thức của lương tâm của anh không bắn nữa. Trong khi đó, người Mỹ đang cuống lên. Cheji mang Kim Quang ra biển, dự định bắt anh ta về thành phố của mình để xử lý. Người trên tàu đã bắt Kim Quang và đẩy anh ta xuống. Cheji giải những bức ảnh trên tay xuống biển. Anh nghĩ rằng cuối cùng đã đòi lại công lý cho nạn nhân. Nhưng trong giây tiếp theo, đột nhiên có hai người đứng phía sau. Kim Quang đi về phía Cheji trong bộ vest thời trang. Chưa đợi Cheji nói gì, hắn đã nhanh chóng bắn Cheji. Thi thể của Cheji bị ném xuống biển. Người ta tưởng rằng Kim Quang sẽ trốn thoát khỏi án truy nã. Nhưng cái ác rốt cuộc không thể đánh bại công lý. Kim Quang, người đã trốn thoát, đã bị bắt lại bởi Jae-hyuk, một đặc vụ, được giải cứu bởi người Mỹ. Sau khi nhận được chìa khóa từ người Mỹ, Jae-hyuk đặt một ống giảm thanh trên súng, và xông vào nhà để trừ khử. Sau khi giết tất cả mọi người bọn tay sai, anh đến bên cạnh Kim Quang. Nhưng Jae-hyuk không đến để cứu hắn ta, mà để trừng phạt hắn ta. Jae-hyuk liền đưa súng vào miệng Kim Quang, và tiễn hắn đi. Một viên đạn cứng cáp, ác quỷ cuối cùng cũng bị tiêu diệt. Công lý đã được trong sạch trong thế giới.